Chúc anh em ngày mùng 2 tháng 9 này vui vẻ đấy, cùng người thân này, luôn gặp may mắn và mạnh khỏe nhá. Đó. Còn hôm nay mình sẽ nhân ngày mùng 2 tháng 9 mình sẽ review món gà nướng. Bây giờ tôi sẽ thực hiện tẩm ướp các gia vị đấy, gồm có một con gà chết ngáo con cua rồi đấy, một con gà chết, gồm có tỏi, mấy củ đấy, ớt này, sả này. Bây giờ chúng tôi đang đập mọi người chờ video nha mọi người. Mình đập xong là mình phải băm nhuyễn, thật nhuyễn nha mọi người, nghiền nát nó như tương luôn. Tư thế của việc đập tỏi là hai đầu gối khuỵu xuống một tí, đầu nghiêng 360 độ đấy. Anh em đập thật mạnh, nghiền dần mình để đập cái nhánh tỏi nha mọi người. Anh em có nghe thấy tiếng băm chặt không? Rồi cô ấy đã băm tới hành. Em thế mày băm hành mày có thấy mày chảy nước mắt không em? Vậy hành này cũng cay rồi, cay mà không chảy nước mắt. Rồi chúng ta băm nhuyễn tất cả mọi thứ nha mọi người. Rồi tí nữa chúng ta sẽ trộn đều với nhau và cho vào một bát quấy lên. Khi nướng chúng ta sẽ quết nó, chúng ta sẽ quết lên con gà. Trong lúc làm gà chúng ta có thể vừa làm gà mà vừa khóc đấy. Chúng ta hãy sụt xịt ở đây, một là nhớ người yêu, hai là do hành cay quá đấy. Trái ớt rất là đỏ mọi người, rồi chúng ta than xả rồi. Anh em có thấy là tiếng băm, tiếng chặt đấy vào không khí của ngày 2 tháng 9 rực rỡ ấy. Cô ấy thái một phát đứt luôn. Anh em thấy con dao khỏe, thái một phát đứt luôn. Rồi thái
tránh sàn được mọi người. Con gà nó chết queo như kia, mắt nó trợn lòi ra thế kia, nó nhìn chằm chằm thế kia, thể luôn đấy. Cứ nhìn cái con gà là mình lại nhớ đến cái vụ thảm sát ở Hà Tây. Rồi chúng ta cho vào đảo thật đều nha mọi người, đảo thật nhuyễn lên. Rồi chúng ta cho sa tế, cho nguyên cả lọ luôn. Mà nguyên cả lọ là phải bỏ cả lọ vào luôn đúng không? Đúng không Giang? Ít thôi. Ôi con bác rất là chuyên nghiệp mọi người. Khẩu vị của từng người là ai ăn ít thì cho nhiều vào nhé, mà ai ăn nhiều thì cho ít vào, nhớ chưa? Đấy, mọi người nhớ đấy. Ai mà sợ cay quá thì cho nhiều ớt vào, còn ai mà sợ không đủ cay thì cho ít ớt đi. Đấy, xong chúng ta đổ cả chai nước mắm vào. Anh tưởng nó phải nước ra chứ. Thêm cứ bóp nhiều là nó ra nước à? Trong vậy gì? Đấy, đây nha mọi người. Ở đâu? Nó xấu, nó lạc loạn luôn, nó không ngon tí nào trong cái lúc trời đợi, nó xấu nó tí, nó vừa đấy anh em làm con gà nó rũ rượi như thế luôn. Đây là mật ong nha mọi người, mình có thể cho thêm một ít mật ong vào đây. Mật ong nguyên chất là phải rút chuối nhé mọi người. Mình dùng mật ong nguyên chất là phải được lấy từ trên ngọn núi đấy. Ngọn núi là cao nhất và những con ong khỏe mạnh nhất đấy, được nhân giống khỏe mạnh nhất, lực lượng nhất, lấy từng hạt một xong chúng ta đổ vào đấy, mà phải là lúa chuối nó mới là thực chất nha mọi người. Rất là ngon mọi người. Tôi không biết là có ngon hay không nhưng mà ngon. Trong lúc là nghe bình luận thì anh em có thể là ấn theo dõi kênh Vua Sàm đấy, Vua Sàm Chí, Vua Sàm TV đấy, tiện thể cho cái con bé đang chặt web kia là cái kênh Giang TV đó, mọi người nhớ nha, subscribe hai kênh đấy, nhiều cái hay lắm, anh em cứ vào xem ủng hộ nhau mọi người. Mình không sàn đâu nhưng mà tí sàn thôi, sàn tí thôi, không sàn nhiều lắm. Mình sàn bằng lửa bát con thôi. Anh em nhớ là bếp xong là phải gõ cái bát vỡ ra thì thôi nhá mọi người. Đấy, ngon Đây ngon. nha mọi người, đây là bát nước gà. Ta sẽ chuyển sang nước gà. Rồi chúng ta bắt đầu là buông do chắc chấu lên con gà nhá mọi người. Anh em ta bắt đầu là mà anh tưởng là nướng mà bắt đầu mới chát chứ. Mình nướng rồi nó lắm lên bắt đầu mới chát chứ. Mình ướp trước, xong rồi mình nướng. Vậy thì nó sẽ cháy con gà, cháy thực phẩm. Em phải nướng trước khi em bắt chát. Hay là đầu bếp này? Đúng rồi, mẹ anh bảo anh phải là đầu bếp đấy.
Rồi chúng ta bắt đầu chát con gà lên. Xoa thật kỹ, xoa thật đều. Đã rơi được bạn. Nhìn ngon mọi người, màu màu rất là đẹp luôn, đẹp mắt. Cái này cái đũa kia chọc hay là cái để cho nó ngấm. Đấy, sau khi anh em bôi do chắc chấu thật nhiều vào đây con gà đấy, chúng ta xoa hết phần thân thể cho gà, xoa thật kỹ. Rất là ngon mọi người, cất cảnh cho mọi người này, rất là ngon luôn, nhìn rất là đẹp mắt. Anh em nhìn thấy ngon không? Rồi sau đây chúng ta sẽ chờ đến lúc nướng nha mọi người. Anh em đợi chờ trong ít phút. Rất là thơm. Chưa ăn đã thấy hấp dẫn rồi. Khá ngon mọi người.
đầu da gà nó mọng lên rồi. Đây nha mọi người, đây là con gà sau khi đã được nướng xong. Tuy không được đẹp mắt cho lắm nhưng mà công sức của mình bỏ ra nó sẽ ngon. Nó được đốt cháy trong lửa đấy anh em. Hầm 7-9 ngày giờ nó đã chín. Đó, anh em thấy không? Rồi, đợi anh em chờ trong ít phút sẽ review món gà nướng nha. Nguyên con. Món gà đốt cháy của mình xong rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ review món gà đấy. Mời tất cả mọi người cùng ăn nhá. Ngon ngon mọi người. Rất là ngon luôn. Mời mọi người nhé. Gà cái bụng ngon lắm mọi người. Hôm nay mình review món gà mùng 2 tháng 9. Một lần nữa chúc các anh em luôn mạnh khỏe nhá. Mọi người nhớ đăng ký kênh, subscribe, ấn quả chuông nha mọi người. Bye bye, hẹn gặp video tiếp theo nha.